Hello and welcome to another video và chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be correcting the writing for my students, and their level of writing is about 5.5 to 6.0, something like that. And we're working on the Cambridge 11 practice test book. This is test number 2 and this is writing test 1. Ở video này là mình sẽ sửa bài writing của các bạn trong lớp mình. Cái level writing của các bạn cỡ khoảng 5.5, 6 chấm gì đó. Và đây là cái video sửa bài writing mà chúng ta đang làm, cái cuốn Cam 11 Practice Test, test số 2. Và đây là Writing Test 1 Academic. Ok. Mình đã làm một cái video hướng dẫn cái cách để mà xử lý cái Writing Test 1 này rồi. Nếu mà các bạn chưa coi thì có thể xem cái này trước, xem cái video đó trước. Kiếm cái video trước. So I've already did a video explaining this particular part, writing task 1. So if you haven't watched that, please go and search for it. So now I'm going to be explaining a little bit about this one. The chart below shows the proportion. Oh, wait a moment. I'm teaching online now, and these are 3 students in my class. Mình đang dạy online qua Zoom và đây là 3 học viên của mình trong lớp nè. Dạy online nha mọi người. So, okay, the charts below show the proportion of British students at one university in England who were able to speak other languages in addition to English in 2000 and 2010. Hai cái biểu đồ bên dưới này nó show ra được cái tỷ trọng của những cái sinh viên, học sinh ở nước Anh, ở một cái đại học ở nước Anh mà đã có thể nói những ngôn ngữ khác ngoài cái tiếng Anh của họ vào năm 2000 và năm 2010. So basically, they ask you to summarize information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Đương nhiên, Task 1 này yêu cầu các bạn là tóm tắt thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những ý chính và phải so sánh những nơi nào có liên quan. So of course, I have already explaining the differences between the two pie charts in my other video. So, mình đã giải thích, đương nhiên là đã giải thích cái sự khác biệt giữa hai cái biểu đồ pie chart này ở cái video hướng dẫn trước đây. Okay, so now I'll go on and correct the writing for my students. So this is Miss Shung's work. Okay, rồi lớp nhìn nè. Just look at this one, class. Opening. The percentage of British students at one university in Britain. So she paraphrased England with Britain. Sương mới biến chữ England thành chữ Britain. Đúng chính xác. That's correct. Who could communicate in different languages besides English. Perfect. Very good. In 2000 and 2010 is shown on the pie charts. It's good. Tốt, rất tốt. Nhìn chung nè, it appeared that British students were able to speak multilingual after 10 years. What is the problem here, class? Chỗ này có vấn đề gì nè mọi người? Class, do you know what is the problem here? Mr. Lon? Mr. Trung, do you know what's the problem here? Multilingual is an adjective. Nó là tính từ mà. Multilingual là adjective, tính từ. Were able to speak multi-languages. You have to say to speak many languages. It sounds better if you say many languages, because many languages is a kind of noun phrase, right? Chỗ này nó là cụm danh từ thì nó tốt hơn, nghe chữ multilingual là tính từ mà, nó nghe nó kỳ lắm. Were able to speak many languages. It sounds much better than to say like to speak multilingual, you know. To speak many languages after 10 years. Firstly, the percentage of people who are capable of using no language other than their mother tongue seem to decrease by half.
Đầu tiên, cái tỷ lệ của những người mà capable of, well, very good. Chỗ này bạn sử dụng cái chữ capable, cấu trúc capable of rất là tốt nè. Very good usage of the structure to be plus capable of doing something. Cái phần trăm tỷ lệ của những người mà có khả năng sử dụng những người mà có khả năng. Wait, why is my voice? Yeah. Something's wrong with the sharing. Okay. I have to mute your microphone, otherwise my voice will keep repeating. Never mind. Okay. Okay. Using no language. Cái tỷ trọng của những người mà có khả năng sử dụng không ngôn ngữ không có ngôn ngữ nào thay vì cái tiếng mẹ đẻ của họ dường như là nó giảm một nửa. Using the percentage of people who are capable of using no language other than their mother tongue. So, no languages other than mother tongue. It's a very good paraphrasing of this part. Nếu bạn thấy cái chỗ 20% rất tốt nè. Bằng cái cấu trúc, bằng cái chữ mà không có ngôn ngữ nào thay vì là tiếng mẹ đẻ của họ. Có vẻ dường như giảm một nửa. Very good. Meanwhile, there was a 5% decrease. This is a noun. Đây là danh từ decrease nè. In the proportion, very good, of French speakers. Trong lúc đó đã có một sự 5% giảm về tỷ trọng của những người nói tiếng Pháp. Beside that, mọi người cẩn thận, cái beside có s và beside không s nó đều có nghĩa khác nhau nha. Be careful with beside with s and beside without s, okay? Beside without s mean that you are physically next to somebody or something. Cái chữ beside không s có nghĩa là mình đang về mặt vật lý, về mặt vị trí địa lý thì mình đang đứng cạnh ai đó hoặc ngồi cạnh ai đó. Còn beside có s tức là nói về một cái phạm trù nào đó. Ví dụ, ngoài ra chúng ta có cái gì đó. Beside with us means like, you know, you are beside something that you're talking about. You know, like for example, besides work, we also have entertainment. Giống như kiểu mà ngoài công việc chúng ta còn có giải trí chẳng hạn. Nó nói về những cái phạm trừu tượng hơn. Beside có s là như vậy đó. So here you have to say besides that, or besides. German user remain unchanged with 10%. Well, you don't have to repeat the word, the percentage of something. Các bạn không cần phải lặp lại cái chữ tỷ lệ của gì đó. Trong trường hợp này, tại vì sao? Cái phần trước đây nó đã có cái chữ tỷ lệ rồi. Cho nên chỗ này có thể lược bỏ được I think. Because before that you said percentage and proportion already. So here I think you can omit the word proportion or percentage and people can still understand it. Cho nên chỗ này vẫn có thể bỏ cái chữ tỷ lệ, người ta vẫn có thể hiểu được. Ngoài ra, những người sử dụng tiếng Đức vẫn còn không giảm với 10%. What? Respectively? Well, you only use respectively if you are comparing two things at least, and then you give two numbers to indicate that they have the kind of order, you know. But now she's only mentioning one thing, which is German users. So this is not good here. It's not good to be there. Cái chữ respectively mình dùng giống như kiểu mà phải có hai thứ xong rồi so sánh với hai hạng mục khác nhau ít nhất nha, thì mới nên xài cái respectively đó. Còn chỗ này bạn nêu có một cái thì đâu có cần cái respectively làm cái gì. German user remain unchanged with 10%. Also, there was an increase in the Spanish language from after decades. Okay, good. So basically, this paragraph is mainly good. It compares things. Very good. Đoạn này thấy Sương viết tốt đó. Phần đông là so sánh thứ này thứ kia chứ không chỉ là liệt kê số liệu. Mainly she did compare like the differences, or do they remain unchanged,
Or do they decrease by half? The differences. She did not just listing out like numbers and facts and figures. Good. Secondly, there seemed to be a similarity in terms of change with regard to another language and to other languages, as they both show a 5% increase. Thứ nhì là có vẻ dường như có một cái sự giống nhau khi mà nhắc tới sự thay đổi với cái khi mà nhắc tới cái another language và hai cái ngôn and two other languages, bởi vì chúng đều là chỉ ra được một cái sự gia tăng 5%. Well, Miss Sương actually borrowed exactly my sentences here. Oh dear. Sương copy y chang của thầy vậy Sương. She copied exactly my sentence here. Oh dear. I wouldn't accept this, so I will change that. Cái này thầy không chấp nhận này nha, cho nên phải thay đổi. There seemed to be a similarity. So basically, this one might not be needed, so I'll just delete it. There seemed to be a similarity with regards to, okay. As they both show a 5% increase. Okay, I'll just keep it. Giữ luôn thôi. In 2010, French only, no other language, and German only enjoy a similar ratio. Ở năm 2010 thì ba cái hạng mục này nó hưởng cùng một cái tỷ lệ giống nhau. However, in 2000, it seems like she did not continue writing from this point onward. Vì vậy chỗ này Sương còn chưa có hoàn thành chỗ này nè. Hoặc là không biết ý Sương chỗ này là cái gì thôi. I'm not so sure what exactly she meant when she wrote this sentence. Oh well. Maybe she will finish this one. But if I just count from here to the beginning, how much is that? 137, which is not enough. Chỉ đếm từ cái chỗ mà trước chữ however này thì nó mới 137. Sương phải hoàn thành cái câu này thì nó mới đủ hơn 150 rồi. She need to complete this sentence in order to get like 150 plus, Anyway. Well, I mean, she was mimicking my way of writing. Well, she did try to change my way of writing somehow, yes, and it was successful. Sương có cố gắng tìm cách mà thay đổi cái cách của thầy, copy xong tìm cách thay đổi cách của thầy. Nó cũng thành công đấy, nhưng mà thầy mong đợi các bạn có thể dùng những cái cách nói của riêng các bạn. I was basically copying from my writing and then changing it. Sounds like a good tactics, but I would love it if you can write your own sentences, okay? Alright, I'll move on with Mr. Trung. Qua bài của Trung nè. Well, this one 210, 210. A bit too much, to be honest. Now, mở bài. Opening. The percentage of British students at one university in England who were able to speak more languages other than English is presented in the pie chart. It's presented in the pie chart or on the pie chart? In hay on này Trung? On đúng rồi. I think it's presented on the pie chart, yeah. Yeah. Okay. In the present hay là at present? At present. What? Are you sure at present? Because these are all both in the past. Hai cái này nó đều ở quá khứ hết mà sao em ghi at present nó hay vậy? Ghi You have a problem here, a big one. Because both pie charts were mentioning facts in the past. There was nothing in the present. So basically you cannot use now either. Cũng không thể dùng now hoặc là in the present đây. Tại vì hai cái biểu đồ nó nói về quá khứ hết mà. Trung nói đi Trung. Say it please.
So mình đổi cái in the present hay là in 2010. Yes, you can say in 2010. What else? Most British student Không phải can, you cannot use can because it's the past, right? Could. could speak. More languages compared to the past. Ok. Vào năm 2010, phần đông những sinh viên người Anh có thể nói nhiều ngôn ngữ hơn nếu được so sánh với quá khứ. And then comma, almost all the ratio. Wait, you said most, almost all of the ratio. Almost all the ratio for different languages had increased. So this one was in the past, and the fact that it increased from 2000 to 2010 basically must be in past perfect, right? Cái này là cái 2010 đó là quá khứ rồi, cho nên những cái điều thay đổi từ 2000 đến 2010 nó phải là ở thị quá khứ hoàn thành, đúng không em? Yeah, đúng. Almost all the ratios for different languages had increased. First, the ratio of students who can't, are you sure? It is in the past, right? Who couldn't. Who couldn't. Quá khứ nha. Yeah. Who couldn't speak other languages. Cái này quá khứ luôn. Quá khứ hoàn thành. Also, you have to write it in past perfect because this one happened before 2010, which is way before the past 2010. So past perfect must be applied. Em phải điền vào cái thì quá khứ hoàn thành đây. Okay. Yeah. Okay. The French only also. Cái này là cái hạng mục nha, cho nên em bắt buộc em phải ghi nó vào một cái dấu nháy như thế này. This is a category, so basically you should write it in this kind of use this kind of marking, okay? The French only also decreased by 5% throughout 10 years, okay? Cái hạng mục French only nó cũng giảm con số là 5% xuyên suốt 10 năm. And then German, however, maintained the same. Em thiếu cái gì biết không? What are you lacking, do you know? Linking words. Cái linking words, những từ nối á, nó làm kết nối các ý của em lại, nó nghe có vẻ trôi chảy hơn và người ta sẽ hiểu được cái bài của em dễ dàng hơn và làm tăng cái điểm coherence của em hơn. If you use linking words or linking devices appropriately, it increases your coherence grade. Coherence. Wow. In addition, Also, in addition, German, however, maintained the same. What kind of structure is this? Cái dạng gì thế này? I don't understand this. Giống như là mình nói trong 10 năm cái tỷ lệ học sinh học tiếng Đức nó giữ nguyên, nên là suy ra là cái phần gọi là phần đông học sinh ở Anh họ không nghĩ tiếng Đức là một tiếng cần thiết so với những ngôn ngữ khác. Có chắc là nếu mà cái phần trăm tiếng Đức nó giữ nguyên thì là các con người ta nghĩ như thế không? Are you sure that if German remain the same, the student will think that German is not necessary? Are you sure about that? Em nghĩ là giống như là cái phần trăm học sinh học tiếng Đức sau 10 năm nó giữ nguyên, tức là lượng người học ngôn ngữ tiếng Đức vẫn được duy trì, nhưng
Are you sure? Theo em là vậy, em không chắc. Đừng có assume, đừng có mà gọi là đi quá xa là coi như nó đúng, không, đừng có coi như đúng rồi nha. Don't assume knowledge. You cannot assume that if German's part remain the same, it means majority of students in UK didn't see German as a necessary to learn language, you know. You are going too far. Part 1 á, nhớ là mình thấy cái gì thì mình nêu cái đó thôi. Tại vì có nhiều cái assumption, nhiều cái giả định đó, em cứ nghĩ là nó đúng nhưng nó không hề đúng nha. Nhiều cái nó đi quá xa. Sometimes there's some assumption that you should never make. In task 1, whatever you see on the graph or the chart or whatever, you present that fact. Do not try to assume knowledge in task 1, okay? Yeah. Be careful. This is an assumption that you should not make. Remain the same cũng không nên. How I maintain the same what? The same here is an adjective. Cái same là tính từ cho nên phải có cái danh từ gì đó đằng sau. If it's an adjective, you should have a noun afterward, right? After that. So, remain unchanged. And this part is absolutely unnecessary. Cái phần này nó hoàn toàn không cần thiết nè, và nó làm giảm điểm của em tại vì em assume kiến thức. Em assume những điều này. This part is absolutely not needed. And if you still keep it here, it can decrease your grades because you are going out of topic and you are assuming knowledge. Có nhiều khi đừng có nghĩ là biết nhiều là tốt nha, không có đâu. This one is 39, okay. Secondly, the percentage of students who can speak Spanish had increased. Once again, past perfect, okay? Yeah. Who could speak. Okay. Em dùng thì sai là bị trừ điểm hơi bị nhiều nha. If you use wrong tense, it's a huge reduction in grade, you know. Had increased by 5%. Other languages and 2 other languages also increased by 5% for both of them. For both is enough. Yeah. Chỉ thử là both là được rồi, không cần both of them đâu. But it's fine. Okay. Wait, but why you have a period here? Tại sao em có dấu chấm đây? Cái chỗ này có vẻ giống như cái ý nó bắt đầu nó tiếp diễn mà. Here it seems like his idea will continue with the next sentence, you know. It doesn't end here. Can you explain? Yeah, chắc là em bị sai là này, dùng dấu phẩy. How do you fix that? Chuyển thành dấu phẩy, đúng không? Uh-huh. So change to a comma. Okay. Cái dấu chấm và dấu phẩy nó ảnh hưởng đến nghĩa nhiều lắm nha. Be careful. The period and the comma actually can influence the meaning of the sentence a lot. Be careful with that. Yeah. Và em đang nói về những cái hạng mục thì nên có cái dấu nháy giống như này. You're talking about categories in the test, so you should use this kind of marking. Oh dear. Have to fix these things. Okay. Also increased by 5% for both, which shows that student these days. Are you sure these days? No, student in 2010 or are trying to learn more languages beside the mother tongue to catch up with today's needs. Are you sure? Is this one an assumption again? Chỗ này có phải là một cái sự mà một cái sự mà giả định, giống như em suy luận ra mà có cần thiết không? Cho task 1 không? Another assumption.
For task 1, are you sure? However, this one seems like a safe assumption. Cái chỗ này có vẻ như là một cái sự giả định rất là an toàn. Tại vì sao? Thực sự mà nói là nó rất là gần với cái mà em vừa mới nói. Ví dụ như là em nói là nó gia tăng về tỷ lệ những cái ngôn ngữ khác. Tức là có thể suy luận một cách rất là gần. Đó là con sinh viên ngày đó đã ráng cố gắng học thêm ngôn ngữ. Đó là một cái giả định rất là safe, rất là an toàn. Basically, this one is a very safe assumption that you made from here. When people are trying to learn more language, you see, two other languages and other languages increase by 5% for both. Of course, you can assume that that's because students these days are trying to learn more language. Yes, this is a safe assumption. Đây là một cái sự giả định mà nghe ổn, tạm được, tại vì nó không đi quá xa. This one doesn't go too far, right? However, remember what I did on your first paragraph of a body? Nhớ cái đoạn đầu thân bài hay làm gì không? Em giả định một cái điều nghe nó đi quá xa. Yes, on this paragraph, you were assuming that, okay. What did you assume? You remember? Em nhớ em đã định điều gì không? Ở đoạn này không? Gì phần trăm tiếng Đức không tăng, tức là học sinh không có cần thiết để học tiếng Đức. Nhưng mà lỡ đâu phần trăm tiếng Đức không tăng, nhưng mà chắc gì là học sinh cảm thấy là không cần thiết. Lỡ đâu nó có những những cái lý do khác thì sao? Yeah. So in the first paragraph, you mentioned that because German percentage doesn't change, so it means that people don't see German as something necessary. But there could be other reason as well, right? So that's why that assumption is invalid. Cho nên đó là lý do tại sao mà cái giả định hồi nãy thầy cho là không hợp lý. Còn cái bên dưới này, thực sự cái giả định này là nó hợp lý. This assumption is basically valid because it's very close to it's very close in logic to this part of the sentence. Cái giả định này nó hợp lý tại vì nó rất là gần gũi về cái chuyện mà tư duy biện luận đối với cái vế này của câu, đúng không em? Em hiểu về cái vụ mà cái nào giả định chấp nhận được, cái nào không chấp nhận được không? Không hiểu. Right, you have to understand which assumption is safe to use, which assumption is not safe to use. Okay? But to be honest with you, don't assume knowledge. Thật sự nói thiệt với em á, đừng có cố gắng để mà assume, coi như là cái này cái đúng, xong rồi suy luận ra theo kiểu này trong part 1 nha. Nó rất là có thể đi quá xa đấy. Just don't assume knowledge. It's not very safe. Okay. Which showed that students were trying. That showed that students were trying to learn more languages besides, ngoại trừ cái beside có s nè. This beside has an s, okay? Be careful. Their mother languages. Lặp lại chữ languages nè. Repeat the word languages there. Beside their native ones. Native one can replace English, you know. Cái chữ native one này nè. Ngoài cái ngôn ngữ mà bản địa của họ, beside their native one, you can replace English with their native ones to catch up with the needs, được không? To catch up with là văn nói. This is spoken language. Again. Let's just say to adapt. To adapt to the needs, the social needs, or just the needs. Cái chỗ này, here you should say to adapt to the needs, but not to catch up with. Catch up with is a very spoken way. It's a spoken language. To adapt to sounds much more written language, you know. Dùng adapt to này nó nghe nó đúng về gọi là văn viết hơn là cái to catch up with là văn nói.
Let's just say the educational needs. Để mà thích ứng với lại cái nhu cầu giáo dục của họ nghe ổn hơn ha. It sounds better, I think. Overall, the pie chart okay. Oh, you write the overall here. Ủa, tại sao em viết overall lại chi vậy? Yeah. Why do you have to write the overall again? You wrote the overall here already, right? Em viết cái phần overall rồi mà. Ở ngay cái chỗ in 2010 gì đúng không? Em kết bài, kết đoạn. Trời ơi Trung ơi, em học rồi mà em quên. You learned it already, but you forgot. Task 1, you do not need to write the conclusion. Task 1 không cần viết kết bài. You do not need to write overall again. So, see? You don't have to write overall again. So now how much do you have? 140. Oops. Oopsie. 140 is too little. 140 hơi ít nha. I think you might have to write one more sentence here, maybe just to get to 150. German, however, remain unchanged. Is there anything else you could add here? Em có thể thêm một câu nữa chẳng hạn để tăng cái độ, tăng cái số câu lên xem. You might need to write one more sentence. What would that sentence be? Em cần phải viết thêm một câu nữa đi. To get to 150, you know. Yeah. Just need to write one more sentence. What would that sentence be? Any idea? Mr. Lund, any idea to help him? Okay, I'll just write here. You need to write one more sentence. Or basically extending this existing sentence. All right, and now just italics and then underline it. All right, now, I mean, you need to learn how to think logically, Mr. Trung. Em cần phải học cách suy luận logic hơn nữa. Because I think you are not really following. I mean, basically, some of your logic might not be true. You need to train your logical thinking skills more. Em cần phải luyện kỹ năng suy nghĩ logic hơn nha. Tại vì có nhiều cái cảm thấy là em đang assume, em đang coi như là nó đúng, nhưng mà nó chưa có rõ ràng lắm. Okay, Mr. Lund, please, your turn. The ratio of multiple languages usage by British students in the what is described on the graph. Tỷ lệ của đa ngôn ngữ, nhiều ngôn ngữ được tỷ lệ của cái sự sử dụng nhiều ngôn ngữ bởi những sinh viên người Anh ở một đại học thì được miêu tả trong cái graph. It's described on the graph. Okay, it looks good. Generally, students were able to use at least one language, adding to English. Use at least one language. Thầy mute cái microphone tại vì cái giọng thầy nó bị vọng lại, biết tại sao nữa. I don't know why my voice just keep like echoing. Maybe it's because of the internet. So that's why I had to mute his microphone. Generally, students were able to use at least one language, adding to in addition to English. It's in addition to English, which was the native one. So you don't want to repeat their native language again. So you use one to replace it. Lô sẽ không có muốn mà thay thế cái
Cái chỗ này bằng không biết là luôn không muốn thay thế cái này bằng cái ngôn ngữ bản địa đâu, tại vì nó lặp lại chữ language nè. Đó là lý do tại sao thay thế dùng chữ one thay thế chữ language. In both 2000 and 2010. Cái chỗ này á, cái chữ which was the native one này okay. There's no comma here because this which was the native one give information about English. Cái cụm này là mệnh đề quan hệ xác định và nó cho cái bộ nghĩa ngay cho cái chữ English ngay trước đó. Cho nên không có dấu phẩy đây nữa. In both 2000 and 2010 with 70% and 65% respectively. Rồi, luôn xài cái respectively là rất đúng. Very correct. It's basically, it's a correct usage of respectively. Good. The percentile of these students. Wait. Chỗ này luôn bị sai thì nè. It's past perfect again. Had decreased 5% in 10 years. Wait, Mr. Luân, cái chỗ này là Luân chỉ nói một về cái vụ mà Luân chỉ nói là có bao giờ có gia tăng, có giảm 5% của một cái hạng mục thôi. Nhưng mà cái phần nhìn chung là nó phải nhìn bao quát tất cả mọi thứ chứ. In general, basically, when you write the overall, you have to just write about a general theme, you know. Don't focus on one thing yet. Maybe you need to look at this one again. Luôn cần coi lại cái phần general nha. Tại vì nó nên nói chung chứ không nên nói riêng về bất kỳ một cái gì cả. Look at this and please change it. Okay, firstly, there was a trend of using various languages over the years. Students tended to use more than one or others, which is not listed on charts. What? There was a trend of using various languages over the years. In which, mà trong đó đã có một cái xu hướng của chuyện sử dụng nhiều ngôn ngữ thông qua nhiều năm. Mà trong đó, this one, in which is important. Mà trong đó những sinh viên có xu hướng là sử dụng hơn một hoặc là những cái khác. In which students tended to use more than one or others, which are not listed on the chart, which is not listed on the chart. I'm still confused with this one. Thầy vẫn rất là rối chỗ này, không biết luôn ý luôn muốn nói cái gì. Mr. Lon, what did you mean when you write this one? I mean this one is other language category. I mean, but I'm still confused. Okay, so in which students tended to use other languages, right? Yeah. Which are not listed on the charts. Is that what you meant? I mean other language category. To use more than. Look at the chart. I know. Which are not listed on the charts, I know. But here it's confused me. Cái chỗ này nó làm thầy bị rối là không biết em đang nói cái gì. I mean I mentioned student whose
who are able to use more than one Use. language. Use more than Okay, one which language. student tended to use more than one language? Let's just say use more than language. Okay, dùng chữ language lại cũng không sao đâu. I think sometimes you can repeat the same words. I think it wouldn't be any problem as long as you don't repeat too much. Đôi khi có thể lặp đi lặp lại một từ trong một câu, nhưng mà miễn sao đừng có lặp đi lặp lại quá nhiều. Tended to use more than one language, which is not listed on the chart. Cái sự mà chính xác và cái sự chuẩn và chính xác và rõ ràng về nghĩa nó rất quan trọng trong văn viết nha, trong IELTS nha. Just remember that you have to be clear, precise, concise, and also should not produce any confusion for the people, for the examiners when you do the writing, okay? It must be very clear. Cái bài viết của mình phải rất là rõ ràng về nghĩa, chứ không có được kiểu giống như là giấu giếm xong rồi cái là yêu cầu người ta phải hiểu cái ý của mình đâu. Cho nên các bạn phải viết rất là rõ ràng và chân phương rõ ràng ra. In writing, you have to write in a way that the examiners understand it immediately. Don't make them do extra work guessing what you mean, okay? Đừng có bắt người ta phải đoán xem ý mình là gì nha, mất điểm đáng chịu. Okay, following this upward trend in using a diversity of languages. Wait. Theo sau cái xu hướng tăng lên về cái sự đa dạng sử dụng ngôn ngữ. Following this upward trend in the diversity of language use. Cái use là danh từ nè. This is a noun. In the diversity of language use. Theo sau cái xu hướng gia tăng về sự sử dụng về cái sự mà đa dạng của sử dụng ngôn ngữ. In the diversity of language use. The proportion of students using two languages. Cái chỗ này, cái language này nó đóng vai trò là tính từ, bộ nghĩa chữ use này là danh từ. In here, this language is an adjective. It acts as an adjective to provide information about its noun use. But here, languages here is a noun. Cái chỗ này, cái language nó là danh từ. Cho nên nó không bị tính như lập từ nha. So it is not counted as a repetition of a same word. The proportion of students using two languages had increased from 10% in 2000 to 15% in 2010. Furthermore, the percentage of other languages grew from, respectively. Okay. I think I can see the trend here. I can see like how it changes here. Cái cách mà Luân viết nó làm thầy có thể nhìn thấy được cái sự mà thay đổi lên xuống như thế nào. Là nó thành công. If I can see the trend which is going up and down, how does it going up and down, then you are successful. Okay. Wait, tại sao chỗ này là Luân lại xài respectively trong câu này? Tại vì Luân nêu có mỗi cái percentage của một cái thôi. Why do you use respectively in here? Because you only mention one thing, which is percentage of other languages. Có thể 15% và 20% nó tương đương với năm 2000 và 2010. So you mean this one it's related to 2000 and this 20% is for 2010. That's why you use respectively. Okay, I understand now. Hiểu rồi, cái 15 tương đương 2000, cái 20% tương đương 2010. Đúng rồi, okay, good. Secondly, it obviously shows, không có cái gì obvious nha.
Nếu mà nó rõ ràng thì người ta đã cần gì phải nhìn thấy cái bài em viết. Nothing is obvious, remember. If it was obvious, then why do you have to write this essay? To show people. So, be careful when you say it obviously show. Be careful. It showed that there was no change in percentages of students using German only. Still 10% by a decade. It showed that. It là cái gì vậy? What is this it? What does it stand for? The figure. No. You are at the second paragraph now. You are starting a new paragraph. So, it must be very clear here what it is. You cannot refer back to something on the previous paragraph. Bây giờ Luân đã qua một cái đoạn khác rồi. Thì cái chỗ này phải rõ ràng nó là cái danh từ gì. Chứ không thể nào dùng it ở đây để mà nó nhắc lại một cái gì đó ở cái đoạn trước đó được. So basically it's clear, just write there was no change in percentages. You see, it's easier if you write there was no change in something. Đó, bây giờ nó rõ hơn đó. Thứ hai là đã không có sự thay đổi nào trong phần trăm của những người sinh viên sử dụng tiếng Đức, mình tiếng Đức thôi. Still 10% by a decade. Vẫn 10% sau một thập kỷ. Still 10% by a decade. And then French only was a category which had. Chỗ này nên có một cái từ nối. I think you should have a linking words here. Maybe here I think you are trying to show. Cái chỗ này thầy nghĩ là Luân đang tính show ra một cái sự đối nghịch giữa hai bên, cho nên thầy nghĩ chỉ however đi. I think you're trying to show the opposite side here. One thing no change, another thing is why another thing changes. So you need to use a linking words that show opposite, something opposite. However, French only was a category. Nếu mà em nói dùng hạng mục thì phải có dấu này. If you are using a category, right, you should have this one, this marking. French only was a category which had a downward trend. Few communicated only. %10 of students were able to. Able là dạng khả năng tính từ nha. Able is basically a kind of to be able to. It's a kind of adjective, you know. Okay, were able to. Sorry, were able to. It. Chỉ có 10% của sinh viên đã có thể sử dụng nó. Nó là thay cho cái tiếng Pháp. Only 10% students were able to utilize it. It here stands for the French language, you know. In 2010, wow, this percentage was 15% in 2000. Cái chỗ này là nó giải thích nghĩa cho cái vế vừa rồi nè. This sentence actually explain why there was a downward trend. So you need to say because or as. Cho nên chỗ này giải nghĩa nên dùng cái chữ bởi vì, as, or you can use before, because. As fewer students are communicated. And only 10% of students were able to utilize it. And okay. In general, you just need to make things clear, okay? Cái vấn đề của Luân á, là nhiều khi em viết á, nó vẫn còn chưa có rõ ràng. Đó là cái vấn đề mà Luân phải
cố gắng cải thiện. Your problem, Mr. Luân, is that you need to improve the clarity. You need to make it very clear so that the examiner can understand your sentence clearly. Don't make them having to guess what you mean, okay? Đừng có bắt người ta phải đoán là em đang nói cái gì nha. Không có tốt, không có healthy đâu. Không có tốt cho số điểm của em đâu. It's not gonna be good for your grades, okay? Don't make your writing sounds like a reading passage 3, okay? Đừng có làm cho cái bài reading của mình giống như là biến thành một cái đoạn reading passage số 3 nha. Đừng có làm cho giám khảo họ phải nhức cái đầu, họ chấm mệt lắm. Lúc đó cái điểm mình cũng không có tốt đâu. Don't make the examiner having to do a lot of guesswork and doing extra work. It's not going to be healthy, not going to be healthy for your grades. Okay, now. So, 190, 190 chữ nè. Okay. Okay. Is there any thing else you want to add, class? Mọi người có gì khác cần hỏi không? Any question you want to ask me? Class. Okay. If there's nothing else, I would like to end the video here. Thank you so much for watching. Cảm ơn các bạn theo dõi nha. You can like this video, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me as friend on Facebook, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn. Đăng ký kênh YouTube của mình, nhấn vào nút cái chuông cái bên cạnh với đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới của mình. Các bạn có thể theo dõi, follow Facebook mình nhưng đừng có kết bạn Facebook mình nha. Bye, see you.